cầu nguyện một lần nữa. Chúng con cần Thánh Linh của Ngài nhiều buổi tối hôm nay. Chúng con cần thờ phượng Ngài bằng tâm linh và lẽ thật. Chúng ta hãy cầu nguyện một lần nữa. Nếu có tội lỗi nào không đẹp lòng với Chúa Trời, xin Chúa bôi xóa cho chúng ta, để chúng ta xứng đáng trước sự hiện diện thánh của Ngài. Thông qua sự thờ phượng của chúng ta, của hội thánh Ngài của hôm nay mà phép lạ được bày tỏ ra, tất cả mọi bình tĩnh sẽ được Chúa chữa lành. Tất cả một sự tối tăm, sự lui ra xa khỏi hội thánh của chúng ta, hay lui ra xa khỏi gia đình của chúng ta. Một lần nữa chúng ta cùng nhau hết lòng và cầu nguyện với Chúa Trời thì thế này. Hallelujah. Kinh Thánh Thi Thiên đoạn 33 từ câu 1 câu 3. Chúng ta cùng nhau thánh lời Chúa Trời. Hỡi người công bình, hãy vui vẻ đợi Đức Giê-hô-va, xứ lời khen đáng cho người nghe thán. Hãy dùng đồng đồng cảm tạ Đức Giê-hô-va, hãy dùng nhạc sắc 10 giây mà hát ngợi khen Ngài. Khá hát cho Ngài một bài ca mới và kéo
con sẽ trở nên mũi của đất và sự sáng của thế gian. Chúng con cầu nguyện Chúa xin Chúa ban phước lành cho hết thảy chúng con sẽ đi ra mà làm chứng về sự đắc thắng của Ngài cho cả thế giới này, Cha ơi. Hallelujah. Chúng ta cùng nhau công bố sự đắc thắng của Ngài trên đời sống của chúng ta, trong hội thánh của chúng ta, ở dân tộc Việt Nam của chúng ta, bởi huyết của Chúa Giêsu. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện thế gian này. Hallelujah.
chia sẻ lời của Ngài những sức giàu còn đặc biệt về lời Chúa để truyền tải sứ điệp của Ngài cho dân sự Chúa một cách rõ ràng. Xin Chúa chúc phúc làm cho chúng ta là những người nghe lời của Ngài sẽ ghi nhớ lời Chúa và chúng ta sẽ thông qua lời của Ngài cuộc đời của chúng ta được biến đổi mới ở trong Ngài. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện cho bây giờ chúng ta được nghe lời Chúa thì giờ này. Hallelujah, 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 hallelujah. Cảm ơn Chúa Giêsu, cảm ơn Chúa Giêsu, mình yêu thương Chúa con. Bây giờ này chúng con muốn chúng con được lắng nghe lời của Ngài. Xin chúng con ân ngăn cho chúng con được lắng nghe lời của Ngài một cách Chúa ơi càng ngon ngào. Chúng con lắng nghe lời của Ngài trong sự hiểu biết. Xin Chúa con ân ngăn cho chúng con cái sự khôn ngoan của Ngài. Xin Chúa sức giàu cho đời đời của Ngài. Chúa ơi, người thông dịch cũng như tất cả những người mà lắng nghe lời của Ngài được Chúa ơi hiểu lời của Ngài được rõ ràng. Và Chúa ơi, xin Chúa sức giàu cho tôi thân chúng con thông qua lời của Ngài. Hôm nay mà được phấn hưng ở trong tâm lòng. Cảm ơn Chúa Giêsu, cảm ơn Chúa. Xin Chúa sức
đầu kính mời một sư Nguyễn Văn Dũng sẽ cầu nguyện đại diện để chúng ta chuẩn bị lên ngẩng lên lời Chúa. Xin mời một sư. Chúa ơi, chúng con thật là vui mừng cảm tạ ơn Chúa vì chúng con được hiệp lại cùng nhau trong buổi tối hôm nay đây để thờ phượng Ngài. Chúng con biết chắc rằng Ngài đang ở đây với chúng con. Sự hiện diện của Ngài luôn luôn ở cùng với chúng con khi chúng con thờ phượng và ngợi khen Ngài. Ngài đẹp lòng khi chúng con ngợi khen thờ phượng Ngài. Ngài thấy mỗi một tấm lòng của chúng con. Rồi thật là phước hạnh trong suốt thời gian qua chúng con được ở trong sự hiện diện của Chúa. Trao dấu của chúng con, xin Ngài tiếp tục thăm viếng chúng con qua sự ngợi khen và thờ phượng Ngài. Để rồi Chúa ơi, tại trong chỗ ngợi khen và thờ phượng, Ngài bày tỏ quyền năng phép lạ của Ngài như khi xưa. Ngài bày tỏ khi mà Phaolô và Sila ngợi khen thờ phượng Chúa ở trong nơi ngục tù, xiềng xích rớt ra. Ôi Chúa ơi, phép lạ đã xảy ra. Chúng con khao khát điều này ngày hôm nay. Chúng con khao khát trong hội thánh của Chúa sẽ luôn xảy ra điều này khi chúng con thờ phượng Ngài. Chúng con cảm ơn Chúa vô cùng. Tối hôm nay chúng con cảm ơn Ngài đã dẫn đưa các tôi tớ của Chúa cùng với hết thảy con dân của Ngài. Chúng con hiệp lại cùng nhau để chúng con thờ phượng Chúa và chúng con lắng nghe lời của Ngài. Chào dấu ơi, xin giờ này Ngài đến với chúng con qua lời của Chúa. Xin Chúa Ngài sức dầu trên đầy tớ của Chúa từ phương xa đã đến đây dành cho chúng con thì giờ đặc biệt này. Chúng con tin rằng Chúa Ngài có kế hoạch tốt lành trên hội thánh của Chúa. Ngài có chương trình tốt lành trên mỗi cuộc đời của chúng con. Ngài vui dùng đầy tớ của Chúa, dẫu rằng đây là lần đầu tiên mà chúng con được quen biết ông. Nhưng Chúa ơi, Chúa Ngài đã sai ông đến, tìm đến với chúng con thật là kỳ diệu và lạ lùng. Con tin rằng Chúa Ngài chuẩn bị điều này cho chúng con để hội thánh của Chúa trong những ngày sắp tới chúng con sẽ bước đi ở trong sự tăng trưởng. Chúng con sẽ bước đi trong sự phát triển. Hội thánh của Chúa sẽ mở mang và kết quả các bội phần. Lạy Chúa, xin sức dầu các tươi mới trên đầy tớ của Ngài. Con biết rằng ông có sự chuẩn bị để đến với chúng con. Nhưng Chúa ơi, chúng con cần chính mình Ngài. Chính lời của Chúa soi sáng và đặt vào trong lòng của ông, trong môi miệng của ông, trong tâm trí của ông để truyền tải đến với chúng con. Chúng con cảm ơn Chúa nhiều lắm. Con cầu nguyện cho người thông dịch. Xin Chúa sức dầu cách đặc biệt trên anh chị em con để truyền tải lời của Chúa, truyền tải ngôn ngữ để không thiếu sót bất kỳ một ý tưởng tốt lành nào trên đời này. Con cảm ơn Chúa nhiều lắm. Con dân các thầy tớ của Chúa, các con cái của Chúa trong mặt tay yêu thương của Ngài giờ này, chúng con khiêm cung trước mặt Ngài và nhận lấy lời của Chúa. Chúng con thấy lòng thành kính cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Chúng ta mời cái kính mời quý thầy Chúa và các con cái của Chúa an toàn. Tôi xin phép có vài phút để được giới thiệu. Ở dưới kia thì có cô trước hết thì tôi muốn giới thiệu với đoàn cái nơi mà chúng ta nhóm lại ở tại nơi đây là Hội Thánh Hy Vọng. Mục sư quản nhiệm của Hội Thánh là mục sư Trần Thanh Cường. Xin mời mục sư Trần Thanh Cường đứng lên. Đây là nước chủ nhà. Và cũng là cảm ơn Chúa. Tối hôm nay thì cũng có các đầy tớ của Chúa là các mục sư quản nhiệm các hội thánh ở trong cái quận Bình Tân này. Đây là mục sư Bích. Xin mời mục sư Bích. Và cái bên là mục sư Dương. Cái là mục sư Dương. Cái đến là mục sư Hùng ở quận 12.
mục sư Cachon. Một vị mục sư đáng lẽ phải ngồi trên này mà ngồi đúng dưới kia, mục sư Kim nhiều quá, mời mục sư đứng lên. Mục sư là sĩ. Tôi không biết là còn vị mục sư nào nữa không, để tôi được giới thiệu. Và tôi là mục sư Dũng. Tôi xin được giới thiệu ngắn để chúng ta nghe lời của Chúa. Cảm tạ ơn Chúa. Mục sư Daniel, xin mời mục sư Daniel lên. Ông đã có nhiều năm trước đây sống ở tại Việt Nam, và cảm ơn Chúa, sau khi ông rời Việt Nam về Philippines thì Chúa giao cho ông một bầy, và trong chỉ vài năm ngắn ngủi thôi, Chúa có sức dầu ở trên đời sống của ông, và hội thánh của ông đang rất là phát triển. Và ở dưới cái sự cố vấn và giúp đỡ của vị mục sư cố vấn của ông là mục sư Hurley. Mục sư Hurley. Mục sư Hurley cũng từ một cái hội thánh trên dưới 100 người thôi, nhưng mà khi mà thực hiện cái chiến lược mà ông sẽ giới thiệu với chúng ta tối hôm nay chỉ là một cái buổi giới thiệu, nhưng mà trong tương lai ông sẽ đến Việt Nam và có thời giờ để huấn luyện và giúp đỡ chúng ta. Thì trong thời gian ngắn, hội thánh của ông đã phát triển, hiện nay là trên 2.000 người. Đó là một cái sự tăng trưởng rất là đặc biệt là Chúa Ngài đã sức dầu ban ơn trên ông. Và bây giờ chúng ta sẽ nghe lời của Chúa và nghe những gì mà ông muốn nói trong buổi tối hôm nay của chúng ta. Mời mục sư. Thank you, Pastor. Dạ, xin cảm ơn mục sư Dũng. Okay, 4 months ago, I was here in Ho Chi Minh. 4 tháng trước thì tôi đã ở đây ở thành phố Hồ Chí Minh With whole my family. với cả gia đình của tôi. We had an Asian tour from Singapore, Malaysia, Thailand, and Ho Chi Minh. Chúng tôi có một cái tour đi vòng quanh châu Á từ Singapore đến Malaysia, rồi đến Thái Lan và rồi đến thành phố Hồ Chí Minh. But it was purely a vacation. Nhưng mà đó chỉ là một cái kỳ nghỉ hè thôi, một kỳ nghỉ thôi. And we didn't know anybody here except one church which I attended that Sunday. Nhưng mà lúc đó thì chúng tôi không biết ai ở Việt Nam này cả, chỉ biết một hội thánh và chúng tôi đã tham dự ở đó vào ngày Chủ nhật. But I told the Lord when I was walking around the city, I said, Lord, one of these days I will be coming back to Vietnam. Nhưng mà lúc đó thì tôi nói với Chúa, khi mà đang đi trên con đường ở nơi này, thì tôi nói với Chúa là Chúa ơi, sẽ có một ngày nào đó con quay trở lại. And now it's fulfilled. Và ngày hôm nay thì lời hứa đó được làm cho trọn đời. Thank you, Pastor Daniel, for inviting me here with you. Xin cảm ơn mục sư Daniel đã mời tôi đến đây cùng với ông. My name is Pastor Hurley Montes. Tên tôi là mục sư Hurley Montes. I'm a Filipino, of course. Tôi tất nhiên là một người Philippines. And we came from the southern part of the Philippines called Davao City. Và tôi đến từ phần phía nam của Philippines, đó là thành phố Davao. That's where our new president came from. He used to be our mayor for 20 years. Và thành phố Davao đó là thành phố mà xuất thân của vị tổng thống hiện giờ của chúng tôi. Ông từng là thị trưởng của thành phố Davao. I have been a minister for 40 years now.
Tôi đã thực hiện chức vụ của mình 40 năm rồi. I started the ministry when I was 18 years old. I became a pastor. Tôi đã thực hiện chức vụ của mình khi mà tôi được 18 tuổi. Tôi 18 tuổi thì tôi đã trở thành mục sư. And have planted a lot of churches all over the Philippines too. Và tại thời điểm đó thì tôi đã gây dựng rất nhiều hội thánh ở khắp nơi ở Philippines. Our church today called Christian Life Center, CLC. Hội thánh của chúng tôi ngày hôm nay gọi là Trung tâm Đời Sống Cơ Đốc, là CLC, Trung tâm Đời Sống Cơ Đốc. Yeah, we started it late 1990s when we came back to Davao because it was my birthplace. 1990. Yeah, I planted a church. Và chúng tôi bắt đầu gây dựng hội thánh này vào cuối những năm 80. Và khi mà gây dựng thì chúng tôi đã quay về quê nhà của chúng tôi tại Davao để bắt đầu. And we started with 30 people in our congregation. 30. Và vào thời điểm bắt đầu thì chúng tôi chỉ gây dựng với 30 người. And we had been doing our best, and of course it grew to 100, maybe after 5 years, 100 to 150 people. 5 years and 150. Yeah. Và chúng tôi đã cố gắng để thực hiện các điều tốt nhất, để rồi trong vòng 5 năm thì chúng tôi vươn lên 100 người rồi và đến 150 người. But it started that way. This is the picture where we started at church. Nhưng mà sự khởi đầu là như thế này, đây là cái hình ảnh mà chúng tôi khởi đầu hội thánh của mình. But it plateaued for so many years. It's just like that, 100 or 150. Nhưng mà cái tình trạng thì vẫn ở mức như vậy, cứ 100 rồi 150. And ever since even I was pastoring before in other islands, that's also my average like congregation, 100 or more. That's the same when I pastored different churches before, still average 100 to 150. Yeah, all other churches. Và cái tình trạng này thì không phải là chỉ một mình chúng tôi, nhưng mà ở nhiều hội thánh khác, đối với nhiều mục sư khác thì cũng là 100 đến 150 và cứ như vậy hoài. So I came to believe that I am just good, or that is my calling. 150 people. Và rồi cái tình trạng đó khiến cho tôi tin rằng đó là sự kêu gọi của tôi, chắc là khoảng 100 đến 150 người thôi là đủ rồi. Because everywhere I started a church, it grew only until 150 or 200. Tại vì bất cứ nơi nào mà chúng tôi gây dựng thì chỉ đến mức 100, 150 rồi đến 200 là hết. It will grow maybe from 300 to 400 if it is church anniversary when everybody are eating. Và cái thời điểm mà nhiều nhất là khoảng 300-400 người, nhưng mà thời điểm đó là mọi người nhóm hiệp nhau nhiều lại để mà ăn uống với nhau. But after the anniversary, church anniversary, the same, 150 people. Nhưng mà sau những cái lần kỷ niệm nhóm họp đông như vậy rồi thì lại trở về cái con số là 100, 150 đến 200. So I really came to that point that maybe to pastor 1,000 people, that's their giftings. And for me, 100 people, that's my gift. Và rồi tôi bắt đầu tin rằng vậy thì các mục sư mà có các hội thánh cả ngàn người thì đó là cái ân tứ của họ. Còn đối với tôi, chắc ân tứ của tôi chỉ nằm ở mức 100 đến 150 người. But 10 years ago, something happened to our church. Nhưng mà khoảng chừng 10 năm trước thì có đôi điều đã diễn ra với hội thánh của chúng tôi. There was a point in my life that there was what we called a holy discontentment of what I have done for the church, for the Lord. Yeah, holy discontentment. Có đôi điều đó diễn ra trong lòng của tôi, và tôi gọi điều đó là một cái sự không thỏa lòng thuộc linh và diễn ra trên đời sống của tôi và hội thánh của chúng tôi. Because at that time, I have a friend who is working with Philippine churches. Their ministry is to do survey of how many born again Christians all over the Philippines. I have a friend who is doing a survey of how many members are there in the churches in the Philippines. Yeah, survey. Tôi có một người đồng công, và người này làm cái công việc là khảo sát coi có bao nhiêu cơ đốc nhân. How many Christians? Yeah, how many average attendance in the church? Khảo sát xem là có bao nhiêu người tham gia vào trong các buổi nhóm.
And he told me that in Davao City, alone in my city, the average is just 40 to 50 members. Và người đó nói với tôi rằng cái sự tham dự của các thánh đồ trong các buổi nhóm tại thành phố Davao của chúng tôi thì khoảng chỉ chừng 40 đến 50 người mà thôi. So I realized it, and I began to evaluate, because there are more than at least 1,000 churches within the city of Davao. Và rồi tôi bắt đầu tính toán, tại vì ở trong thành phố Davao của chúng tôi thì có khoảng 1.000 hội thánh. So 1,000 times 50, that is 50,000. Vậy thì 1.000 mà nhân cho 50 người thì có nghĩa là 50.000 người. So I said, so that's the only population of evangelical Christians here in Davao City, 50,000 or more. Và vậy thì tôi nghĩ là nếu mà như vậy thì chỉ có khoảng 50.000 người truyền đạo và các cơ đốc nhân đang nhóm họp tại thành phố Davao mà thôi, hoặc là hơn chút xíu. And that particular time, there was 1.8 million people in Davao living. Và tại thời điểm đó thì có khoảng 1,8 triệu người đang sống tại thành phố Davao. So 1.8 million against 50,000, I said, we are just very few. Vậy tôi nghĩ là 1,8 triệu người ở Davao mà đối với con số là chỉ có 50.000 người là các nhà truyền giáo và cơ đốc nhân thì con số đó quá nhỏ. So I cried to the Lord. I said, Lord, this is not good. Cho nên tôi đã kêu la với Đức Chúa Trời, tôi nói với Chúa là Chúa ơi, điều này là không tốt. So something must be done to win these people, the Filipino people in Davao. Vậy thì phải có đôi điều gì đó được thực hiện để chiến thắng, để đạt được những con người tại trong thành phố Davao City này. And I began to realize that I have to do my part as a pastor to train my people to win their friends for the Lord. Và rồi tôi nhận ra rằng cái phần của tôi là tôi phải làm đôi điều gì đó để huấn luyện cho những người xung quanh tôi, để họ có thể đạt được những người trong thành phố Davao này. After we did the vision of winning the people and training our people, our leaders, this is now our church. Và sau khi mà chúng tôi nhận được điều này, chúng tôi bắt đầu huấn luyện cho những người lãnh đạo, những mục sư để có một khải tượng là phải chiến thắng được người khác. Thì đây là kết quả của chúng tôi, một sự nhóm họp trong hội thánh của chúng tôi. We have 5 services every Sunday. Chúng tôi có 5 lần thờ phượng ở trong ngày Chúa Nhật, ngày của Chúa. We have more than 2,000 people in our congregation now. Mỗi một lần hội đồng thì chúng tôi có hơn 2.000 người. I couldn't believe that I was able to pastor my church grow in this way. Và thậm chí tôi cũng không thể tin rằng mình có thể là mục sư của một hội thánh mà phát triển đến như vậy. Because for me, I am not that really popular pastor in the Philippines. Bởi vì đối với tôi không phải là một mục sư nổi tiếng trong Philippines. I am just a pastor from a lower rank kind of pastor. Tôi nói đùa lên, nghĩa là tôi là một mục sư, nếu mà xếp hạng thì hạng của tôi rất là thấp. But something happened in my church. Nhưng mà có đôi điều gì đó diễn ra trong hội thánh của tôi That I want to share with you here in Vietnam. Và trong ngày hôm nay chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị về điều đó. Because ở tại I Việt Nam believe này. God is going to use you to reach out the Vietnam people here. Bởi vì chúng tôi tin rằng Đức Chúa Trời sẽ dùng quý vị để vươn ra và đạt được Việt Nam này cho Chúa. Every 3 months, this is our baptism. Mỗi 3 tháng thì đây là sự nhóm lại của chúng tôi. Can you show the picture? Xin lỗi, mỗi 3 tháng thì đây là sự báp tên của chúng tôi. We baptize 300 or 400 people every 3 months. Mỗi 3 tháng thì chúng tôi báp tên khoảng 300 đến 400 người. How did it happen? Vậy thì điều này diễn ra như thế nào? Because for me, I used to believe that I am just an ordinary pastor. Bởi vì đối với tôi đã từng tin rằng tôi chỉ là một mục sư bình thường. Good for 100 people. Và ổn ở mức 100 người là đủ rồi. Our church today in Davao is one of the fastest growing churches in Davao. Và ngày hôm nay thì hội thánh của chúng tôi là một trong những hội thánh phát triển nhanh nhất ở trong thành phố Davao. So this is what we are going to share with you. Vậy thì đây là điều mà ngày hôm nay chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị. Because this is also what happened to Pastor Daniel's church. Bởi vì điều này cũng là điều mà từng diễn ra với hội thánh của mục sư Daniel. Because this vision is not only for one denomination. We are different denomination, by the way.
Bởi vì khải tượng này thì không có dành cho bất kỳ một hệ phái nào cả. Bởi vì tôi và mục sư Daniel là hai hệ phái khác nhau. But we help one another to win our country for Christ. Nhưng mà chúng tôi đã giúp đỡ lẫn nhau để giành lấy hồn người cho Đấng Christ. Let me share with you a passage of scripture in Matthew. Maybe they could directly translate it. Matthew chapter 28, the Great Commission. Can you flash it there? Yeah, if you have your own version, maybe you could. Chúng tôi muốn trích dẫn với quý vị ở trong Matthew chương 28, câu 19, câu 20. But this is, we call this the Great Commission, right? Chúng ta gọi đây là đại mạng lệnh, đúng không ạ? Before Jesus Christ went up to heaven, this was his last command. Bởi vì đây là điều mà trước khi Chúa Giêsu về trời thì đây là cái mạng lệnh cuối cùng của Ngài. There is a saying that says, God's last command must be our first concern. Có một cái câu nói là mạng lệnh cuối cùng của Đức Chúa Trời phải là sự khao khát của chúng ta. If you go to other place and you say something to your wife or somebody, you have to do this. Nếu mà giả sử quý vị phải đi tới một nơi khác và quý vị nói với người vợ hay là người con của mình rằng con phải làm này hay là em phải làm điều này. As soon as you come back, the first question you ask is, did you do what I told you? Thì cái điều đầu tiên mà khi mà quý vị trở lại, quý vị sẽ hỏi những người thân của mình rằng con hay là em có làm điều đó hay chưa? That is what we mean by Christ's last commandment must be our first concern. Và đó là ý nghĩa của cái câu nói mà mạng lệnh cuối cùng của Đức Christ phải là cái sự quan tâm lớn nhất của chúng ta. Because when Jesus Christ will come back again, bởi vì khi mà Chúa Giêsu Christ trở lại một lần nữa, He will not ask you how many money you have in the bank. Ngài sẽ không hỏi rằng con có bao nhiêu tiền trong tài khoản ngân hàng của mình. Car are you driving? Hay là con đang lái xe hơi loại nào? What is your degree in college? Hay là con có bằng cấp cỡ nào trong thế gian này? He will ask you. Nhưng mà Ngài sẽ hỏi quý vị, did you go and make disciples? Quý vị có đi ra và môn đồ hóa chưa? If you will look at these brothers and sisters, we always use this as a mission verse. Nếu mà chúng ta xem những câu này, we use this as a missionary verse. Đây chúng ta sử dụng những câu này như là những câu mạng lệnh của chúng ta. And we thought that is just good for the missionaries. Và những câu này chỉ dành cho những người mà đã nhận mạng lệnh hay là những người có trách nhiệm đi rao giảng thôi. But this is God's command to everybody. Nhưng mà hãy nhớ rằng đây là mạng lệnh của Đức Chúa Trời dành cho tất cả mọi người. Now, look at this. Jesus said, "Go therefore and make disciples." Và xin bây giờ hãy nhìn, Chúa Giêsu nói là hãy đi và môn đồ hóa muôn dân. I used to read it, "Go therefore and make members or converts." Tôi thường đọc cái câu kinh thánh này theo cách là hãy đi và chuyển hóa họ. Because we pastors, we have a lot of members or converts. Bởi vì chúng tôi là mục sư thì chúng tôi có rất nhiều thành viên. But converts, like members. But if I am going to ask you, how many disciples do you have? Nhưng mà tôi sẽ hỏi quý vị rằng đã có bao nhiêu môn đồ mà quý vị đã môn đồ hóa được? This was actually I was confronted with this question when I was asked by one of my friend pastor. He said, "Pastor Hurley, how many disciples do you have?" Thực ra tôi đối mặt với câu hỏi này khi mà một mục sư là người bạn của tôi hỏi tôi rằng, mục sư Hurley ông có bao nhiêu người mà ông môn đồ hóa được rồi? Yes, I have been a pastor for so many years. Đúng là tôi đã từng là mục sư trong vòng rất nhiều năm rồi. But I cannot pinpoint who are my disciples. Nhưng mà tôi phải thừa nhận rằng tôi chưa môn đồ hóa được người nào. Members, I have so many members. Tôi có rất nhiều thành viên. I planted a lot of churches. Tôi gây dựng rất nhiều hội thánh. The problem with us pastors, nhưng mà vấn đề với chúng ta là các mục sư, we are just raising members, not disciples. Thì chúng ta chỉ có gây dựng thành viên, các tín đồ nhưng mà không có các môn đồ. Because in the early Christians, they were not even called Christians. Bởi vì trong thời kỳ đầu của Cơ Đốc giáo thì họ không gọi là Cơ Đốc nhân. If you will read the book of Acts, nếu mà quý vị đọc sách Công vụ, they were called disciples. Thì họ gọi là môn đồ.
And they were not only 12 disciples. Và không chỉ có 12 môn đồ, All believers of Jesus Christ were called disciples. nhưng mà là tất cả những người nào tin Chúa Giêsu họ là môn đồ. And you know what? Within 300 years of Christianity, they were able to conquer the whole known world at the time. Known world at the time, Mediterranean world, Roman Empire. Và quý vị biết là trong 300 năm đầu thì các môn đồ của Chúa họ đã có thể chiến thắng cả một vùng La Mã, vùng biển Địa Trung Hải. The Christians, they Christianized the whole Roman Empire, Europe and the Middle East, just for 300 years. Các môn đồ của Chúa đã có thể chiếm được cả một vùng đất La Mã chỉ trong vòng 300 năm. They don't have microphone, they don't have cell phone, they don't have electricity, they don't have internet, they don't have TV. Và quý vị nên nhớ là thời đó họ không có micro, họ không có máy tính, không có laptop, không có internet, không có điện, không có gì hết. They don't have musical instruments. Họ không hề có những cái dụng cụ âm nhạc như They ngày don't hôm have nay. airplanes and buses or boats. Họ không có máy bay, không có xe buýt, không có tàu thuyền gì cả. But why is it that they were able to plant churches all over the Roman Empire? Vậy thì vì lý do gì mà họ có thể là gây dựng hội thánh trên khắp vùng đất của La Mã như vậy? Not to mention all the persecutions they have. Và tôi chưa kể đến tất cả những cái sự bắt bớ mà họ phải Because chịu. to be a Christian back then, it's illegal, just like here. Và bởi vì cái sự nhóm họp của các cơ đốc nhân thời đó là trái với luật pháp. But they will kill you if they find out that you are a Christian. Và chính quyền, ví dụ mà chính quyền họ phát hiện ra quý vị là cơ đốc nhân thì họ sẽ giết quý vị. But why is it? What did they do to conquer or to evangelize the whole Roman Empire at that time? Như vậy thì lý do vì sao mà họ đã có thể chiến thắng được hay là làm cho cái khu vực cả vùng đất La Mã có thể tin Chúa, nhận biết Chúa? The key is that the disciples were raising their own disciples to go out and make disciples. Vậy thì chìa khóa là ở chỗ họ môn đồ hóa và môn đồ hóa người khác để đi ra môn đồ hóa người khác nữa. The problem with my congregation before, I have a lot of members. Vấn đề của hội chúng tại nơi của chúng tôi đó là chúng tôi có rất là nhiều thành viên. But they were not disciples. Nhưng mà vấn đề là họ không được môn đồ hóa. Sometimes when I preach and I didn't even know that they were hurt. Yeah, sometimes when I preach and they are hurt when I'm preaching. Và khi mà đôi khi chúng tôi giảng thì trong lòng của họ cảm thấy đau đớn. They will find another church and leave my church. Họ bị tổn thương, họ bỏ hội thánh này rồi họ đi tới hội thánh khác. I'm not here in Vietnam because you are very good Christians, right? Tôi không nói ở Việt Nam nha, vì quý vị là những cơ đốc nhân rất tốt. Yeah, we have church hopping. We don't commit to one church. Chúng ta có rất nhiều hội thánh nhưng mà chúng ta phải cam